Bạn có tin rằng có những người trong đời này sinh ra không chỉ để sống cho riêng mình, mà còn gánh trên vai một sứ mệnh thầm lặng từ tổ tiên? Nhiều người khi nghe câu này thường bật cười. Thời đại 4.0 rồi, ai còn tin mấy chuyện đó nữa? Nhưng bạn biết không, chính khoa học hiện đại cũng đang bắt đầu thừa nhận rằng ký ức, nỗi đau, thậm chí cả những món nợ tinh thần có thể truyền qua nhiều thế hệ bằng cách mà ta không ngờ tới. Xin chào bạn, chào mừng bạn đến với Góc Nhỏ Cổ Nhân, nơi chúng ta cùng nhau lắng nghe những câu chuyện xưa và nay, soi chiếu vào cuộc sống hiện tại, để tìm lại những giá trị mà đôi khi chính chúng ta đã vô tình bỏ quên. Ở đây, chúng ta không chỉ kể chuyện, mà còn đi sâu vào từng ngóc ngách của tâm hồn để thấy được mình trong câu chuyện của người khác. Hôm nay, tôi muốn chia sẻ với bạn một điều có thể làm thay đổi cách bạn nhìn về chính mình. Dấu hiệu nhận biết bạn được ông bà, cha mẹ, tổ tiên chọn gửi gắm để làm việc lành, hồi hướng công đức cho họ. Nghe thì có vẻ huyền bí, nhưng tôi muốn bạn đừng vội tin, cũng đừng vội phủ nhận. Hãy nghe như thể ta đang ngồi bên ấm trà, gió nhẹ lùa qua hiên nhà, và tôi kể cho bạn một câu chuyện thật. Năm đó, tôi gặp một người phụ nữ ngoài 40 ở một vùng quê miền Trung. Chị kể rằng, từ nhỏ, chị đã luôn cảm thấy không giống ai trong nhà. Anh chị em thì bận rộn chuyện riêng, còn chị thì cứ hay dính vào những việc giúp người, từ dẫn bà cụ lạc đường về nhà, đến chăm sóc những con mèo hoang ngoài chợ. Có lần, chị tự nhiên mơ thấy ông nội, người mà chị chưa từng gặp vì ông mất trước khi chị sinh, dặn: "Con nhớ làm điều tốt, rồi ông sẽ lo cho con." Lạ là, sau giấc mơ đó, chị gặp toàn chuyện may mắn trong những tình huống ngặt nghèo. Lúc đầu, chị nghĩ chắc chỉ là trùng hợp. Nhưng càng lớn, chị càng thấy mình như bị thôi thúc phải giúp ai đó, ngay cả khi chẳng có lợi lộc gì. Và rồi, qua lời một vị sư trụ trì ở ngôi chùa gần nhà, chị mới biết có những người do căn duyên sâu dày được tổ tiên chọn làm người truyền phúc, tích công đức để hồi hướng cho dòng họ. Đức Phật từng dạy: những gì ta làm hôm nay, con cháu đời sau sẽ hưởng, và những gì ông bà tổ tiên đã gieo, ta đang thọ nhận. Ở một góc nhìn khác, nhiều thiền sư phương Đông cũng nói: một người hành thiện, cả nhà an vui; một người giác ngộ, 9 đời tổ tiên siêu sinh. Nghe thì có vẻ xa xôi, nhưng khi bạn trải qua một vài chuyện trong đời, bạn sẽ nhận ra có những sợi dây vô hình nối bạn với những người đã khuất, dù bạn chưa từng gặp mặt. Khoa học cũng có một cách lý giải. Nghiên cứu về di truyền biểu sinh EPIC cho thấy những trải nghiệm, thậm chí là sang chấn tinh thần, có thể để lại dấu ấn trong gen và truyền qua nhiều thế hệ. Vậy nên, nếu tổ tiên từng trải qua đau khổ, mất mát, họ có thể vô thức chọn một người có tâm sáng, có sức chịu đựng lớn để chữa lành vết thương ấy bằng cách sống khác, làm khác. Có thể bạn đang hỏi, vậy làm sao biết mình có phải người được chọn hay không? Không có một bài kiểm tra chính xác nào cả, nhưng có những dấu hiệu rất đặc biệt mà nếu tinh ý bạn sẽ nhận ra. Chẳng hạn, bạn thường cảm thấy mình không thể làm ngơ trước nỗi đau của người khác. Bạn có trực giác rất mạnh, đôi khi biết trước chuyện gì sắp xảy ra mà không hiểu vì sao. Bạn gặp nhiều thử thách lớn trong đời, nhưng mỗi lần vượt qua bạn lại trưởng thành và thấy mình mở lòng hơn. Bạn thường xuyên mơ thấy những người thân đã mất, hoặc cảm giác như ai đó đang nhìn và dẫn đường cho mình. Người xưa có câu uống nước nhớ nguồn, nhưng với người được chọn, nhớ nguồn không chỉ là biết ơn mà còn là sống sao cho xứng đáng. Như thể mỗi việc thiện bạn làm là một lời hồi đáp gửi về phía sau đến những linh hồn đã đi trước. Nhà hiền triết Marcus Aurelius từng nói, những gì ta làm vang vọng mãi trong vĩnh hằng. Nếu điều ta làm hôm nay có thể giúp an ủi, thanh thản cho tổ tiên, thì chẳng phải đó là một niềm hạnh phúc sao? Nhưng tôi biết, có người sẽ thắc mắc, làm sao chắc được là mình không chỉ tự tưởng tượng, rằng tất cả những điều này không chỉ là do mình muốn tin. Tôi sẽ không tranh cãi, bởi trong câu chuyện này, niềm tin chỉ là một phần. Quan trọng hơn là cái cảm giác bình yên khi bạn làm điều tốt mà không cần ai ghi nhận. Cái cảm giác có một lực nhẹ nhàng đẩy bạn về phía ánh sáng, ngay cả trong lúc mệt mỏi nhất. Có một câu chuyện xưa ở Trung Hoa kể rằng, một chàng trai nghèo ngày nọ cứu một con chim sẻ bị thương. Mấy ngày sau, chàng nằm mơ thấy một ông lão râu bạc đến cảm ơn và nói: ta là tổ tiên nhà con, nhờ con cứu chim sẻ mà nợ duyên kiếp trước của ta được giải. Từ đó, gia đình chàng làm ăn thuận lợi, bệnh tật thuyên giảm. Chuyện thật hay hư, không ai chứng minh được. Nhưng điều đáng nói là,
Từ hôm đó, chàng trai ấy không bỏ qua bất kỳ cơ hội nào để giúp người. Vậy nếu một ngày bạn chợt nhận ra, có lẽ mình đang sống không chỉ cho bản thân, thì xin đừng vội gạt bỏ suy nghĩ ấy. Bởi có thể, đó chính là lúc tổ tiên đang khẽ chạm vào vai bạn, nhắc rằng, con ơi, đi tiếp đi, con đang làm điều mà cả dòng họ mong chờ. Và đây mới chỉ là khởi đầu của câu chuyện. Bởi ở những phần sau, tôi sẽ kể cho bạn nghe từng dấu hiệu rõ ràng hơn, từng câu chuyện thật đến mức khiến bạn rùng mình, để bạn có thể tự nhận ra liệu mình có đang mang trên vai sứ mệnh ấy hay không. Bạn biết không, người được tổ tiên gửi gắm thường không phải là người có cuộc đời bằng phẳng. Ngược lại, họ thường trải qua nhiều biến cố, mất mát, thậm chí là những cú ngã tưởng chừng không thể đứng dậy. Nghe thì nghịch lý, nhưng cũng giống như kim loại phải qua lửa mới thành thép. Tâm hồn con người phải trải qua gian khổ mới đủ sức mạnh và lòng từ bi để làm điểm tựa cho người khác. Tôi nhớ mãi câu nói của thiền sư Thích Nhất Hạnh, những vết thương là nơi ánh sáng có thể đi vào. Nếu cuộc đời bạn đầy vết nứt, thì có thể chính qua những vết nứt ấy, ánh sáng từ tổ tiên đang chiếu rọi để dẫn bạn đến con đường hành thiện. Tôi từng gặp một anh bạn, dân Sài Gòn chính hiệu, làm nghề tài xế. Anh kể, thời trẻ anh nổi tiếng nóng nảy, thích ăn thua. Nhưng năm 29 tuổi, chỉ trong một năm anh mất mẹ, mất việc, mất cả tình yêu. Anh rơi vào tuyệt vọng, không còn thiết tha gì. Một đêm, trong lúc ngủ, anh mơ thấy bà ngoại đã mất từ lâu ngồi bên giường, vuốt tóc anh và nói, cháu à, khổ đau này là để cháu biết thương người hơn. Từ mai, hãy làm những việc tốt cho người khác, bà sẽ phù hộ. Anh thức dậy, nửa tin, nửa ngờ. Nhưng kể từ hôm đó, anh bắt đầu thay đổi. Đi trên đường, anh hay dừng xe giúp người gặp sự cố. Thấy cụ già gánh hàng nặng, anh chở giúp. Lạ thay, từ khi làm những việc ấy, công việc anh dần ổn định, sức khỏe cũng tốt lên. Anh bảo, tôi không dám chắc có phải bà phù hộ không, nhưng mỗi lần giúp ai, tôi thấy như đang làm điều gì đó cho bà. Đức Phật dạy, hãy xem khổ đau như người thầy. Không có khổ đau, bạn không thể học được lòng từ bi. Khi ta chịu nhận bài học từ nghịch cảnh, thì khổ đau không còn là hình phạt, mà là cây cầu để ta bước sang bờ bên kia, nơi tâm ta rộng mở, sẵn sàng cho những việc lành. Điều lạ là, những người được chọn thường có một loại trực giác đặc biệt. Họ không cần lý do rõ ràng, nhưng vẫn biết khi nào nên giúp ai, hoặc tránh điều gì. Giống như trong lòng, luôn có một tiếng chuông nhỏ, khẽ vang lên đúng lúc. Người xưa gọi đó là minh triết của tâm, còn khoa học thì gọi là intuition, trực giác, sản phẩm của hàng ngàn thông tin tiềm thức được xử lý nhanh hơn ý thức. Có lần, tôi đọc một câu chuyện ở Nhật. Một thiền sư già kể rằng ông từng định đi thuyết pháp ở một làng xa, nhưng sáng hôm đó bỗng cảm thấy cần ghé qua một nhà học trò cũ. Khi tới nơi, ông thấy người học trò đang định quyên sinh vì thất bại làm ăn. Nhờ sự xuất hiện bất ngờ ấy, người học trò được cứu sống, sau này trở thành một người rất tích cực giúp đời. Thiền sư chỉ cười. Đó không phải là ta chọn, mà là tổ tiên con gọi ta đến. Những người được chọn cũng thường gặp lại tổ tiên trong giấc mơ. Không phải kiểu mơ vẩn vơ, mà là những giấc mơ rõ ràng đến mức khi tỉnh dậy, cảm giác vẫn còn nguyên. Có người được nhắc nhở tránh tai họa, có người được chỉ dẫn làm điều tốt. Trong văn hóa Á Đông, mơ thấy tổ tiên không phải chuyện mê tín, mà được xem như một kênh giao tiếp của tâm linh, nơi không có ranh giới giữa người sống và người đã khuất. Nhà triết học Lão Tử từng nói, những gì mềm mại nhất lại vượt qua được cái cứng rắn nhất. Tâm từ bi, dù vô hình, có sức mạnh vượt qua cả thời gian, không gian và nối liền các thế hệ. Tổ tiên gửi gắm tình thương qua bạn, để dòng chảy thiện lành ấy không bị đứt đoạn. Nhưng có một điều thú vị, người được chọn không phải lúc nào cũng nhận ra ngay sứ mệnh của mình. Có người đi nửa đời mới chợt hiểu, có người chỉ nhận ra sau một biến cố lớn. Và khi hiểu rồi, họ thường thay đổi cách sống, không còn chỉ chăm lo cho mình, mà thấy cuộc đời như một cơ hội để gieo hạt lành. Một cụ già tôi từng phỏng vấn ở Hà Nội nói, ngày xưa tôi chỉ lo buôn bán, làm giàu, nhưng sau trận ốm thập tử nhất sinh, tôi mơ thấy cha tôi bảo, con còn sống là để làm việc thiện, trả nợ cho cha. Từ đó, tôi mở tủ thuốc miễn phí cho người nghèo. Mỗi viên thuốc tôi đưa đi, tôi thấy nhẹ bớt một phần trong lòng. Nếu bạn đang nghe câu chuyện này và nhận ra mình cũng từng có những giấc mơ như vậy, từng trải qua những biến cố rồi thay đổi, thì rất có thể bạn đã và đang sống trong vai trò mà tổ tiên mong đợi. Nhưng đây mới chỉ là bức tranh một nửa.
Phần còn lại, tôi sẽ kể cho bạn nghe những dấu hiệu rõ ràng hơn, những tín hiệu nào mà chỉ cần để ý, bạn sẽ thấy tổ tiên đang âm thầm đồng hành cùng bạn, từng bước, từng hơi thở. Và ở phần tiếp theo, tôi sẽ nói về một dấu hiệu đặc biệt. Dấu hiệu khiến nhiều người rùng mình khi nhận ra vì nó không chỉ xuất hiện trong đời sống mà còn in sâu trong chính cơ thể bạn. Có một điều ít ai để ý, dấu hiệu tổ tiên chọn bạn không chỉ nằm ở những biến cố hay giấc mơ mà đôi khi nó in hẳn trên chính cơ thể bạn như một ký hiệu bí mật. Bạn có bao giờ nghe câu tướng do tâm sinh, phúc do đức tạo chưa? Người xưa tin rằng hình dáng, nét mặt, thậm chí những vết bớt hay nốt ruồi đặc biệt đều mang thông điệp về nhân duyên và sứ mệnh của mỗi người. Với những ai được giao phó việc lành để hồi hướng công đức, đôi khi tổ tiên đánh dấu họ bằng những dấu hiệu lạ. Một nốt ruồi ở vị trí hiếm gặp, một vết bớt giống hệt người đã khuất trong họ hàng, hay một đôi mắt khiến ai nhìn vào cũng cảm thấy bình yên. Tôi từng gặp một cậu bé ở vùng núi phía Bắc. Cậu có một vết bớt đỏ hình tròn trên ngực, mà theo lời bà nội thì nó giống hệt vết bớt của ông Cố. Ông Cố vốn nổi tiếng trong làng vì hay giúp người, nhưng mất sớm. Từ nhỏ cậu bé này đã có tính lạ, thấy ai khổ là thương, hay nhường đồ ăn cho bạn. Khi lớn lên, cậu làm tình nguyện viên cứu hộ ở địa phương, bất chấp nguy hiểm. Một lần, cậu gặp tai nạn nhưng sống sót kỳ diệu. Bà nội chỉ thở dài, chắc ông Cố con che chở. Trong Phật Pháp có một khái niệm là nghiệp tập khí, tức là những thói quen, xu hướng tâm thức được truyền qua nhiều đời, không chỉ bằng lời dạy, mà còn qua máu thịt, qua từng tế bào. Nhà khoa học Bruce Lipton từng nghiên cứu và khẳng định, thông tin cảm xúc và ký ức có thể ảnh hưởng tới cấu trúc gen rồi truyền sang thế hệ sau. Nghĩa là những dấu hiệu trên cơ thể ta đôi khi là thư tay của quá khứ gửi đến hiện tại. Nhưng không chỉ ở ngoại hình. Người được chọn còn thường có một khí chất rất riêng, thứ mà bạn không thể giả vờ hay luyện tập để có được. Đó là sự ấm áp khiến người khác muốn đến gần, là sự bình tĩnh ngay cả khi mọi thứ xung quanh hỗn loạn. Một lần, tôi hỏi một vị thiền sư làm sao nhận ra ai được tổ tiên gửi gắm. Ông cười hiền, hãy đứng gần họ. Nếu tâm con đang rối mà con thấy nhẹ đi, thì người đó đang mang ánh sáng từ quá khứ. Cũng có khi, dấu hiệu lại xuất hiện qua năng lượng của bạn đối với môi trường xung quanh. Bạn có từng thấy ai mà chỉ cần họ bước vào phòng, không khí như ấm lên? Hoặc ngược lại, khi họ buồn, cả nhà cũng trầm xuống. Người được chọn thường có khả năng ảnh hưởng mạnh đến cảm xúc và tinh thần của người khác, dù họ không hề cố ý. Tôi nhớ câu chuyện của một chị bạn làm giáo viên. Chị kể rằng, mỗi khi bước vào lớp, học trò tự nhiên im lặng và tập trung, không phải vì chị nghiêm khắc, mà vì chúng cảm thấy được lắng nghe khi ở cạnh chị. Sau này, chị mới biết bà ngoại mình từng là một người rất được làng xóm tin tưởng, thường được mời đến hòa giải những mâu thuẫn. Chị bảo, có lẽ tôi đang tiếp nối công việc của bà, chỉ là trong môi trường khác. Người xưa có câu, phúc tướng do tâm tạo, phúc đức do hành thiện mà ra. Dù dấu hiệu bẩm sinh có kỳ lạ đến đâu, thì sứ mệnh ấy chỉ thực sự sống khi bạn dùng đời mình để gieo điều lành. Bởi dấu hiệu không phải là tấm giấy bảo chứng, mà là lời nhắc nhở. Con đã mang hạt giống, hãy gieo nó xuống đất tốt. Một điều thú vị là, đôi khi người được chọn sẽ gặp người soi đường, một người bạn, một bậc thầy, hay thậm chí là một người lạ, xuất hiện đúng lúc để giúp họ nhận ra sứ mệnh của mình. Giống như câu chuyện trong Kinh Pháp Hoa, một chàng trai lạc vào rừng tối, loay hoay mãi, bỗng gặp một ông già trao cho ngọn đuốc. Ngọn đuốc không đưa anh ra khỏi rừng ngay lập tức, nhưng cho anh thấy lối đi. Người soi đường cũng vậy, họ xuất hiện không lâu, nhưng đủ để bạn thấy mình cần làm gì. Nếu bạn nhận ra mình có một hoặc nhiều dấu hiệu trên, đừng coi đó là áp lực. Thay vào đó, hãy coi đó là một món quà không chỉ của tổ tiên mà còn của cuộc đời. Bạn không phải gánh vác tất cả, bạn chỉ cần làm điều mình có thể, từ những việc nhỏ nhất. Và ở phần tiếp theo, tôi sẽ kể về một dấu hiệu đặc biệt khác, không nằm ở cơ thể hay khí chất, mà nằm ở cách những ngẫu nhiên kỳ lạ liên tục xảy đến trong đời bạn. Chúng ta hay gọi đó là sự trùng hợp, nhưng biết đâu, đó chính là ngôn ngữ của tổ tiên gửi đến bạn. Bạn đã bao giờ gặp những sự trùng hợp kỳ lạ, lặp đi lặp lại đến mức bạn bắt đầu tự hỏi, liệu đây có thật sự là ngẫu nhiên, chưa? Người được tổ tiên gửi gắm thường trải qua những chuỗi ngẫu nhiên giống như được sắp đặt. Đang nghĩ tới ai, bỗng nhiên gặp đúng người đó.
Đang định làm một việc thì có một biến cố nhỏ xảy ra khiến bạn thay đổi ý định, và sau này mới biết nhờ thế mà bạn tránh được rắc rối. Đang loay hoay tìm câu trả lời thì vô tình đọc được một câu nói, một biển hiệu, một đoạn kinh Phật, đúng như lời giải dành riêng cho mình. Tôi nhớ có lần một người bạn kể lại chuyện anh đang rất băn khoăn có nên chuyển việc hay không. Một buổi sáng, anh ngồi quán cà phê ven đường, trong đầu vẫn rối như tơ vò. Bỗng nhiên một cụ già ngồi bàn bên, chẳng quen biết gì, quay sang nói: đôi khi con thuyền phải rời bến mới tìm được biển rộng. Câu nói ngắn ngủi nhưng khiến anh quyết định thay đổi. Sau này, anh mới biết cụ già ấy là một người từng quen với cha anh, và cha anh trước khi mất cũng từng dùng câu nói này để động viên người khác. Đức Phật từng nói, trong cuộc đời này không có gì xảy ra ngẫu nhiên, mọi nhân duyên đều có gốc rễ. Khi tổ tiên muốn dẫn đường cho bạn, họ không cần xuất hiện rõ ràng, mà sẽ dùng chính dòng chảy nhân duyên để sắp đặt. Những sự kiện tưởng như tình cờ chỉ là những cánh cửa, và nếu bạn đủ tinh ý, bạn sẽ bước qua. Nhà khoa học Carl Jung gọi hiện tượng này là synchronicity, tính đồng thời có ý nghĩa. Ông tin rằng những sự trùng hợp mang tính biểu tượng là cách vũ trụ hay tiềm thức sâu thẳm giao tiếp với ta. Nếu ta mở lòng, ta sẽ thấy mình được dẫn dắt từng bước. Tôi từng chứng kiến một câu chuyện rất lạ ở Huế. Một cô gái đang trên đường về quê, xe bỗng hỏng giữa đường đèo. Đúng lúc đó, một chiếc xe máy chạy qua, người lái dừng lại giúp sửa. Trong lúc nói chuyện, cô mới biết người đó là cháu họ Sa và chính là người giữ tấm ảnh thờ ông cố của cô. Tấm ảnh đã thất lạc hơn 20 năm. Nhờ lần gặp bất ngờ ấy, gia đình cô tìm lại được nhiều kỷ vật và từ đó mọi người gắn bó hơn. Người được chọn cũng thường gặp dấu hiệu lặp lại, có thể là một con số, một hình ảnh hoặc một loài vật xuất hiện vào những thời điểm quan trọng. Ví dụ, cứ trước khi họ sắp quyết định một điều lớn, lại thấy cùng một con số trên đồng hồ hay một chú chim lạ bay đến cửa sổ. Nhiều nền văn hóa tin rằng đó là cách tổ tiên báo hiệu đang ở bên con. Có một cụ ông kể tôi nghe rằng mỗi khi gia đình sắp có chuyện vui, ông đều mơ thấy một cây cầu bắc qua sông và trên cầu là hình bóng cha mình mỉm cười. Ban đầu ông không để ý, nhưng về sau cứ mỗi lần mơ như vậy, y như rằng vài ngày sau con cháu lại báo tin tốt lành. Cụ cười, chắc cha tao gửi tín hiệu trước để tao khỏi lo. Người xưa có câu, hữu duyên thiên lý năng tương ngộ. Nếu bạn liên tục gặp những mối duyên kỳ lạ, đừng vội coi là trùng hợp vô nghĩa. Có thể đó là ngôn ngữ bí mật giữa bạn và tổ tiên, một thứ ngôn ngữ không ai dạy, nhưng trái tim bạn lại hiểu. Điều quan trọng là, để nhận ra và hiểu những tín hiệu này, bạn cần sống chậm lại một chút. Đừng để mình cuốn trôi hoàn toàn trong ồn ào và bận rộn, vì sự dẫn dắt thường xuất hiện trong khoảnh khắc tĩnh lặng, giống như tiếng chuông chùa chỉ vang vọng rõ nhất khi ta ngừng nói và lắng nghe. Thiền sư Ajahn Chah từng dạy, nếu tâm bạn đủ yên, mọi câu trả lời sẽ tự khắc xuất hiện. Cũng vậy, nếu bạn đủ tĩnh để quan sát, bạn sẽ nhận ra rằng tổ tiên không bao giờ rời bỏ bạn. Họ chỉ đang trò chuyện theo cách riêng. Và ở phần tiếp theo, tôi sẽ nói về một dấu hiệu sâu hơn nữa. Một dấu hiệu nằm trong chính hướng đi và mục đích sống của bạn. Đó là khi cuộc đời, dù bạn rẽ bao nhiêu lần, vẫn đưa bạn trở lại một con đường duy nhất, con đường làm điều lành. Có một điều đặc biệt mà hầu hết những người được chọn đều trải qua. Dù cuộc đời có rẽ hướng bao nhiêu lần, họ vẫn quay về một con đường duy nhất, con đường làm điều lành. Bạn thử để ý mà xem, có những người từng thử rất nhiều nghề, nhiều lối sống khác nhau, nhưng cuối cùng họ vẫn tìm thấy mình trong những công việc liên quan đến giúp đỡ, chăm sóc hoặc mang lại lợi ích cho người khác. Không nhất thiết phải là từ thiện quy mô lớn, đôi khi chỉ là một quán nhỏ phục vụ cơm giá rẻ cho sinh viên, một cửa hàng thú y chuyên cứu mèo hoang hay một công việc y tá bình dị. Nhưng trong những việc nhỏ bé đó, họ tìm thấy ý nghĩa lớn. Tôi từng quen một người đàn ông tên Phúc. Anh từng làm đủ nghề, bán điện thoại, mở quán cà phê, chạy xe công nghệ. Nhưng mỗi lần gặp khó khăn, anh lại vô tình bị kéo về làm cho một tổ chức thiện nguyện. Lần đầu là do mất việc, bạn rủ đi phát cơm từ thiện. Lần thứ hai là khi chở một vị sư trên đường, vị sư mời anh ghé chùa phụ giúp chuẩn bị lễ Vu Lan. Dần dần, anh nhận ra, hình như mỗi lần tôi định bỏ việc thiện, lại có chuyện đưa tôi quay lại. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật có câu, người đã gieo hạt lành, dù có lạc vào đường dữ, cũng sẽ tìm thấy lối quay về. Nghiệp lành mà tổ tiên gieo từ trước có thể như một dòng chảy ngầm.
Bạn có thể rời khỏi nó một thời gian, nhưng rồi nó vẫn len lỏi tìm đường về trái tim bạn. Điều này không chỉ là chuyện tâm linh. Các nhà tâm lý học gọi đây là life calling, lời gọi của cuộc đời. Khi một người có lý tưởng sống gắn với việc giúp người, não bộ họ sẽ phản ứng mạnh mẽ với niềm vui của người khác. Những vùng não tiết ra dopamine, hormone hạnh phúc, được kích hoạt mỗi khi họ làm điều thiện, khiến họ muốn quay lại cảm giác đó bất chấp khó khăn. Người xưa cũng nhận ra điều này. Có câu, nhân chi sơ, tính bản thiện. Nhưng với người được chọn, tính thiện không chỉ là bản chất, mà là sợi chỉ đỏ nối cả cuộc đời họ. Bạn có thể đi vòng vò, nhưng cuối cùng vẫn buộc mình vào sợi chỉ đó. Một chị bạn của tôi là minh chứng sống. Chị từng học kế toán, làm công ty nước ngoài với mức lương cao. Nhưng rồi, dù sự nghiệp ổn định, chị luôn cảm thấy trống rỗng. Cho đến một ngày, chị xin nghỉ việc, về quê mở lớp dạy miễn phí cho trẻ em khó khăn. Ai cũng bảo chị dạy, nhưng chị nói một câu khiến tôi nhớ mãi. Tôi không biết vì sao, nhưng tôi thấy mình sinh ra là để làm điều này. Sau này, khi tìm hiểu gia phả, chị mới biết bà cố từng là một cô giáo làng, nổi tiếng nhân hậu, dạy chữ cho trẻ nghèo mà không lấy tiền. Có một hiện tượng thú vị khác. Khi bạn thật sự bước vào con đường làm điều lành, dù ban đầu khó khăn, mọi thứ dần trở nên thuận hơn. Những người bạn cần sẽ xuất hiện, những cơ hội bạn tưởng mất sẽ quay lại, sức khỏe và tâm trạng bạn cũng ổn định hơn. Nhiều người gọi đó là được phù hộ. Nhưng tôi tin rằng đó còn là sức mạnh của sự đồng điệu. Khi bạn sống đúng với sứ mệnh, vũ trụ và cả tổ tiên sẽ đẩy bạn về phía thuận lợi. Tôi từng nghe một vị thiền sư nói, khi con đi đúng đường, đất sẽ phẳng dưới chân con. Không phải vì đường đời hết chông gai, mà vì nội tâm con vững chãi đến mức mọi chướng ngại không còn khiến con sợ hãi. Nhưng làm điều lành không có nghĩa là phải hy sinh bản thân đến kiệt quệ. Một sai lầm mà nhiều người mắc phải là nghĩ rằng cứ giúp người là đủ. Thực ra, tổ tiên chọn bạn không phải để bạn quên mình, mà để bạn tìm ra cách giúp đời bền vững, vừa nuôi dưỡng được bản thân, vừa nuôi dưỡng được người khác. Nếu bạn nhận ra mình luôn bị kéo trở lại với những việc thiện, dù muốn hay không, thì hãy hiểu rằng đây không phải sự ngẫu nhiên. Đó là một trong những dấu hiệu rõ ràng nhất cho thấy bạn đang đi trên con đường mà tổ tiên đã gửi gắm. Và ở phần tiếp theo, tôi sẽ kể về một dấu hiệu khác. Dấu hiệu mà không nằm ở công việc hay lựa chọn, mà nằm trong cách bạn đối diện với những bất công và tổn thương trong đời. Người được chọn có một cách rất khác để biến những nỗi đau thành hạt giống lành. Có một điểm khác biệt rõ rệt ở những người được tổ tiên gửi gắm, cách họ đối diện với bất công và tổn thương. Phần lớn chúng ta, khi bị ai đó làm tổn thương, phản ứng đầu tiên là tức giận, muốn trả đũa hoặc ít nhất là tránh xa để bảo vệ bản thân. Nhưng những người được chọn lại thường đi một con đường khác, họ tìm cách biến nỗi đau thành hạt giống lành. Điều này không có nghĩa là họ yếu đuối hay chấp nhận chịu thiệt mãi. Ngược lại, chính vì họ từng trải qua tổn thương sâu sắc, nên họ hiểu rõ nỗi đau của người khác và không muốn ai phải trải qua điều tương tự. Tôi nhớ câu chuyện của chú Tư ở Bến Tre. Thời trẻ, chú từng bị người bạn thân lừa mất cả số tiền dành dụm. Đó là cú sốc khiến chú mất hết vốn liếng, phải làm lại từ đầu. Nhưng thay vì oán hận, chú lại chọn tha thứ, thậm chí sau này còn giúp đỡ người bạn ấy khi anh ta lâm cảnh khốn khó. Khi tôi hỏi vì sao, chú chỉ nói, nếu tôi ôm giận, cả đời tôi sẽ khổ. Tôi buông ra không phải vì họ xứng đáng, mà vì tôi muốn con cháu mình sống trong một gia đình không nuôi dưỡng hận thù. Đức Phật từng dạy, hận thù không thể diệt hận thù, chỉ có tình thương mới diệt được hận thù. Khi một người chọn tha thứ, họ không chỉ giải thoát chính mình, mà còn giải thoát một phần nghiệp oán của cả dòng họ. Nhiều bậc thiền sư tin rằng, việc một cá nhân dừng lại vòng xoáy báo oán chính là hành động hồi hướng công đức mạnh nhất cho tổ tiên. Khoa học tâm lý cũng cách lý giải. Những nghiên cứu về resilience, sức bật tinh thần, cho thấy những người biết chuyển hóa nỗi đau thành động lực giúp người khác sẽ có khả năng hồi phục tâm lý nhanh hơn. Ít bị mắc kẹt trong sang chấn. Họ như những người chữa lành tự nhiên và chính năng lượng ấy lan truyền đến những người xung quanh. Người xưa gọi đây là lấy ân báo oán, không phải để được tiếng tốt mà là để dập tắt hận thù từ gốc. Bởi một khi mối oán được nuôi tiếp, nó có thể truyền qua nhiều đời, như hạt giống xấu không bao giờ chết nếu vẫn được tưới bằng sân hận. Một bà cụ tôi từng gặp ở Hội An kể, thời trẻ, bà từng bị gia đình chồng đối xử tệ. Nhưng khi chồng mất,
bà vẫn chăm sóc cha mẹ chồng đến cuối đời. Bà nói, nếu tôi bỏ mặc họ, các con tôi sau này sẽ sống thế nào? Tôi thương con nên tôi tha cho người. Lời bà giản dị nhưng chứa cả một triết lý sống. Không phải ngẫu nhiên mà con cháu bà sau này đều hiếu thảo, làm ăn thuận lợi. Người được chọn thường có khả năng nhìn xa hơn nỗi đau hiện tại. Họ không chỉ thấy chuyện của mình, mà còn thấy những sợi dây vô hình nối mình với quá khứ và tương lai. Và họ hiểu rằng nếu mình không cắt đứt sợi dây hận thù, nó sẽ trói buộc cả con cháu đời sau. Điều này không dễ. Tha thứ không phải lúc nào cũng đến ngay lập tức. Nhưng người được chọn thường có một năng lực đặc biệt, khả năng ngồi lại với nỗi đau, nhìn thẳng vào nó, cho nó thời gian lắng xuống, rồi từ đó mới chọn con đường thiện. Thiền sư Shunryu Suzuki từng nói, khi bạn chấp nhận mọi thứ như nó là, bạn sẽ thấy không còn gì để chống lại. Chấp nhận không phải là cam chịu, mà là hiểu sâu đến mức không còn để hận thù dẫn lối. Nếu bạn nhận thấy mình thường chọn cách hóa giải thay vì trả đũa, hoặc ít nhất là mong muốn như vậy, thì đó là một dấu hiệu rất mạnh cho thấy bạn đang thực hiện đúng sứ mệnh mà tổ tiên mong đợi. Và ở phần tiếp theo, tôi sẽ kể về một dấu hiệu khác, dấu hiệu thể hiện qua cách những người xung quanh tìm đến bạn như một chỗ dựa tinh thần, ngay cả khi bạn không cố gắng trở thành người dẫn dắt. Một dấu hiệu nữa mà rất nhiều người được chọn chia sẻ với tôi. Họ trở thành chỗ dựa tinh thần cho người khác, ngay cả khi bản thân họ chưa bao giờ cố gắng để làm điều đó. Có thể bạn cũng từng như vậy. Bạn bè tìm đến tâm sự những chuyện rất riêng, thậm chí là những bí mật mà họ chưa bao giờ nói với ai. Người thân gọi điện nhờ bạn cho lời khuyên, ngay cả khi bạn chẳng phải chuyên gia trong lĩnh vực đó. Đồng nghiệp tìm đến bạn mỗi khi có mâu thuẫn, và lạ là dù bạn không có bài giảng nào, chỉ cần bạn lắng nghe, họ đã thấy nhẹ lòng. Tôi từng hỏi một chị bạn, vì sao mọi người lại tìm đến chị nhiều thế? Chị cười, chắc tại mặt tôi nhìn hiền. Nhưng tôi biết, đó không chỉ là do khuôn mặt, mà còn vì chị có một năng lượng khiến người khác cảm thấy an toàn khi mở lòng. Người xưa gọi đó là đức. Không phải đức trong nghĩa đạo đức khắt khe, mà là một loại sức mạnh mềm mại toát ra từ bên trong, khiến người khác cảm nhận được sự chân thành và không bị phán xét. Đức Phật từng dạy, khi tâm bạn đầy tình thương, lời nói bạn tự nhiên sẽ an ủi người nghe, ánh mắt bạn tự nhiên sẽ làm dịu nỗi khổ của họ. Điều thú vị là, nhiều khi người được chọn không hề nhận ra mình đang giúp người khác. Họ nghĩ đơn giản, tôi chỉ ngồi nghe thôi mà. Nhưng chính sự lắng nghe ấy đã tạo ra không gian để người kia tự chữa lành. Giống như một bến đỗ yên bình giữa biển động, chỉ cần tồn tại thôi cũng là một sự cứu rỗi. Có một câu chuyện ở Ấn Độ kể rằng, một học trò hỏi thầy mình, con phải làm gì để cứu người? Vị thầy trả lời, hãy là mặt đất, khi họ mỏi mệt, họ sẽ ngồi xuống. Người được tổ tiên gửi gắm thường vô tình trở thành mặt đất như vậy, nơi người khác dừng lại, thở ra và tìm lại sức mạnh. Khoa học tâm lý cũng có một khái niệm gần gũi, empath, người có khả năng đồng cảm mạnh mẽ. Não bộ của họ phản ứng với cảm xúc của người khác như thể họ đang trải qua cảm xúc đó thật sự. Chính sự đồng cảm này giúp họ nói ra đúng câu mà người kia cần nghe, hoặc đơn giản là im lặng đúng lúc. Tôi nhớ một ông cụ ở làng tôi, tuổi đã ngoài 80, ít nói, nhưng mỗi khi có chuyện, ai cũng tìm đến. Cụ không phân xử, không đưa lời khuyên, chỉ chậm rãi rót trà, ngồi nghe. Vậy mà, kỳ lạ thay, sau khi ngồi với cụ, ai cũng bớt nóng nảy, mọi việc dễ dàng giải quyết hơn. Có lẽ, cụ chính là người giữ lửa cho sự bình an trong làng, giống như cách tổ tiên vẫn lặng lẽ giữ gìn sự bình an cho con cháu. Nếu bạn nhận ra mình thường được mọi người tìm đến khi họ gặp khó khăn, hãy hiểu rằng đó là một tín hiệu quý. Nó không chỉ nói rằng bạn có trái tim rộng mở, mà còn cho thấy tổ tiên đang mượn chính sự hiện diện của bạn để lan tỏa sự bình an. Và ở phần tiếp theo, tôi sẽ kể về một dấu hiệu rất đặc biệt, đôi khi khiến chính bạn cũng bối rối. Cảm giác đã từng sống những khoảnh khắc trong đời này, hoặc cảm giác có những ký ức không thuộc về mình. Có bao giờ bạn đang ở một nơi hoàn toàn xa lạ, nhưng lại có cảm giác như đã từng đến đây từ rất lâu rồi, hoặc gặp một người lần đầu mà lòng bạn lại dâng lên cảm giác thân thuộc lạ kỳ. Cảm giác ấy, người phương Tây gọi là déjà vu, đã từng trải qua. Nhưng với những người được tổ tiên gửi gắm, đôi khi nó không chỉ là hiện tượng tâm lý, mà là ký ức mờ nhạt của một mối duyên từ nhiều đời trước. Tôi nhớ câu chuyện của Lan, một cô gái trẻ ở Đà Nẵng trong một lần du lịch ra Bắc. Khi đến một ngôi làng cổ,
Lan bỗng thấy nước mắt chảy ra mà không hiểu vì sao. Mọi thứ nơi đó, từ con đường lát đá, cây đa ở đầu làng đến giếng nước giữa sân đình, đều khiến cô có cảm giác nhớ nhà, dù đây là lần đầu cô đặt chân tới. Sau này, khi trò chuyện với một cụ già trong làng, cô mới biết tổ tiên mình vốn xuất thân từ chính vùng này, nhưng gia đình đã di cư vào Nam hơn 100 năm trước. Đức Phật từng dạy, không có sự gặp gỡ nào là ngẫu nhiên, tất cả đều là nhân duyên. Ký ức của tổ tiên, niềm vui, nỗi đau và cả những nơi chốn họ từng gắn bó, đôi khi vẫn còn in dấu trong tiềm thức của con cháu. Khoa học hiện đại cũng có những nghiên cứu thú vị. Trong lĩnh vực di truyền biểu sinh, các nhà khoa học nhận thấy những trải nghiệm của cha mẹ, thậm chí ông bà, có thể ảnh hưởng đến phản ứng cảm xúc của thế hệ sau. Chẳng hạn, một nghiên cứu cho thấy những con chuột được huấn luyện để sợ mùi hoa anh đào sẽ truyền sự sợ hãi này cho nhiều thế hệ con cháu, dù chúng chưa từng gặp mùi đó trước đây. Điều này gợi ý rằng ký ức cảm xúc có thể được ghi vào gen và truyền lại. Người được chọn thường nhạy cảm hơn với những ký ức này. Họ có thể cảm được những câu chuyện chưa từng nghe hoặc tìm thấy câu trả lời trong những hình ảnh, âm thanh hay mùi hương bất ngờ. Tôi từng gặp một thanh niên ở Huế, mỗi khi ngửi thấy mùi trầm hương là cảm thấy vừa bình yên vừa buồn man mác. Sau này, anh mới biết ông cố của mình từng là người chuyên làm trầm để cúng chùa. Khi nghe chuyện đó, anh chỉ lặng im rất lâu, rồi bảo, có lẽ cái cảm giác đó là lời nhắn của ông. Những ký ức không thuộc về mình này đôi khi xuất hiện trong giấc mơ. Người được chọn có thể mơ thấy những cảnh đời, những con người mà họ chưa từng biết, nhưng khi tỉnh dậy lại cảm thấy rất thật. Có người mơ thấy chiến trường, có người mơ thấy những mùa vụ, có người mơ thấy chính mình sống trong một thời đại khác. Không phải tất cả đều là hồi ức tiền kiếp như nhiều người tin, nhưng chắc chắn chúng phản ánh mối liên kết vô hình giữa ta và những thế hệ đã qua. Người xưa tin rằng khi ta vô tình bước vào một khoảnh khắc hoặc nơi chốn từng gắn liền với tổ tiên, tâm thức sẽ rung động và mở ra một cánh cửa ký ức. Đó có thể là lời nhắc, con không đơn độc, con đang tiếp bước một hành trình đã bắt đầu từ lâu. Điều quan trọng là nếu bạn có những trải nghiệm như vậy, hãy đón nhận chúng với sự tôn trọng và lắng nghe. Đừng vội bỏ qua chỉ vì chúng khó giải thích, bởi đôi khi chính những khoảnh khắc ấy sẽ dẫn bạn đến với những câu trả lời cho hiện tại. Ở phần tiếp theo, tôi sẽ kể về một dấu hiệu nữa, dấu hiệu khiến nhiều người xúc động sâu sắc, cảm giác được bảo vệ một cách kỳ lạ qua những lần thoát nạn, như thể có ai đó vô hình đang che chở cho bạn. Có lẽ bạn cũng từng trải qua những khoảnh khắc mà chỉ cần chậm lại một giây thôi, mọi chuyện đã có thể tồi tệ, nhưng bằng một cách nào đó, bạn lại thoát nạn trong gang tấc. Tôi từng nghe câu chuyện của một anh tài xế. Hôm đó trời mưa tầm tã, đường trơn, xe anh đang chạy thì bất ngờ thắng không ăn. Ngay lúc xe sắp lao ra dốc, một chiếc xe tải từ hướng ngược lại bất ngờ dừng hẳn, nhường đường, và tài xế bên đó còn đưa tay ra hiệu bình tĩnh. Chỉ vài giây sau khi anh vượt qua khúc cua, chiếc xe tải kia cũng rời đi. Anh ngước lên nhìn lại, nhưng con đường trống trơn, chẳng còn bóng dáng ai. Đến giờ anh vẫn tin rằng hôm đó mình đã được ai đó cứu. Người được tổ tiên gửi gắm thường có những lần được cứu kỳ lạ như vậy. Đôi khi là tránh được một vụ tai nạn, đôi khi là được một người lạ giúp đỡ đúng lúc, hoặc chỉ đơn giản là cảm thấy một luồng trực giác mạnh mẽ buộc mình phải đổi hướng, phải chậm lại, phải dừng chân. Người xưa gọi đây là phúc ấm tổ tiên. Trong Kinh Phật có câu, tất cả những gì ta nhận được hôm nay, dù tốt hay xấu, đều là quả của nhiều nhân duyên hợp thành. Phúc đức từ đời trước, từ công đức của ông bà cha mẹ, nhiều khi sẽ hiển lộ vào những thời khắc sinh tử. Có một cụ bà ở Hội An kể với tôi, hồi nhỏ, cụ suýt bị lũ cuốn trôi. Khi đang chới với, cụ nghe rõ ràng tiếng cha mình, người đã mất từ lâu, gọi, bám vào khúc tre. Cụ ngước lên, quả nhiên có một khúc tre trôi ngang qua. Nhờ đó, cụ thoát chết. Đến giờ, mỗi khi thắp hương cho cha, cụ vẫn kể lại câu chuyện này như một lời cảm ơn. Khoa học có thể giải thích một phần hiện tượng này bằng trực giác sinh tồn. Những phản ứng nhanh chóng của não bộ trước nguy hiểm được hình thành qua hàng nghìn năm tiến hóa. Nhưng với những ai đã từng trải qua những cứu nguy khó tin, họ sẽ nói với bạn rằng có cái gì đó còn hơn thế, một bàn tay vô hình. Có khi sự bảo vệ này không đến từ việc cứu khỏi nguy hiểm, mà là dẫn bạn tránh xa những ngõ cụt trong đời. Chẳng hạn, một cơ hội trông rất hứa hẹn bỗng dưng sụp đổ,
Và sau này bạn mới biết nếu mình dấn thân thì sẽ gặp rắc rối lớn. Hoặc một mối quan hệ mà bạn từng tiếc nuối khi mất đi, nhưng rồi nhận ra đó là may mắn. Tôi tin rằng khi ta được chọn để làm việc lành, hồi hướng phúc cho tổ tiên, thì tổ tiên cũng sẽ chọn cách bảo vệ ta để ta hoàn thành trọn vẹn sứ mệnh ấy. Đó là mối liên kết hai chiều. Ta giúp họ thanh thản, họ giúp ta an toàn và vững bước. Và ở phần tiếp theo, tôi sẽ kể về dấu hiệu cuối cùng, cũng là sâu sắc nhất. Khi những trải nghiệm trong đời khiến bạn thức tỉnh và bạn bắt đầu nhìn thấy ý nghĩa thật sự của sự hiện diện của mình trên cõi đời này. Có một lúc nào đó trong đời, bạn bỗng dừng lại và tự hỏi, tại sao mình lại ở đây? Cuộc đời này muốn mình làm điều gì? Đó không chỉ là câu hỏi về mục đích sống. Với những người được tổ tiên gửi gắm, câu hỏi ấy giống như một tiếng chuông đánh thức, vang lên từ rất sâu trong tâm thức. Tôi từng gặp một người đàn ông ngoài 40, làm ăn khá giả, có nhà, có xe, nhưng vẫn thấy trong lòng trống rỗng. Một ngày nọ, anh tình cờ gặp một cụ già đang bán vé số dưới mưa. Thay vì cho cụ ít tiền như thường lệ, anh ngồi xuống hỏi chuyện, rồi mua hết chỗ vé số còn lại. Hôm đó, cụ cười mà nước mắt rơi, kể rằng đã nhiều năm rồi mới được ai quan tâm đến thế. Từ khoảnh khắc đó, anh nhận ra thứ khiến lòng mình trống rỗng không phải vì thiếu tiền, mà vì chưa từng sống thật với cái tâm muốn sẻ chia. Và kể từ hôm ấy, anh bắt đầu dành một phần cuộc đời mình để giúp đỡ người khác. Người được chọn thường sẽ trải qua một biến cố hoặc một trải nghiệm mạnh mẽ đến mức thay đổi hẳn cách họ nhìn cuộc đời. Có thể đó là mất mát người thân, là bệnh tật, là một lần cận kề cái chết, hoặc đơn giản là một khoảnh khắc bừng ngộ trong đời thường. Nhà hiền triết Khalil Gibran từng viết, đau khổ chính là cái kén, trong đó tâm hồn bạn trưởng thành. Những ai được chọn sẽ hiểu rằng, mỗi nỗi đau, mỗi thử thách đều là cơ hội để họ mở rộng lòng mình, học cách yêu thương và nhìn xa hơn những gì đôi mắt trần có thể thấy. Trong Phật Pháp, đây là lúc tâm Bồ Đề nảy mầm, cái tâm muốn cứu giúp tất cả, muốn sống vì lợi ích của người khác. Một khi tâm ấy khởi lên, bạn sẽ nhận ra mọi điều trong đời, từ những gặp gỡ nhỏ nhất đến những biến động lớn nhất, đều là cơ hội để làm điều thiện, để hồi hướng công đức cho những thế hệ đi trước và gieo hạt lành cho đời sau. Và rồi, bạn sẽ thấy mình không còn cô đơn. Mỗi bước chân, mỗi lời nói, mỗi việc làm như được nâng đỡ bởi một dòng chảy vô hình. Đó là phúc đức tổ tiên, là sự bảo hộ từ những người đã khuất, là kết nối không thể phá vỡ giữa quá khứ, hiện tại và tương lai. Bạn thân mến, nếu khi nghe câu chuyện này, trong lòng bạn có chút rung động, có cảm giác như mình nhận ra một phần con người mình, thì có thể bạn cũng đang nằm trong số ít những người được chọn. Không phải để gánh nặng mà để làm đẹp thêm cho cuộc đời này. Hãy nhớ lời Đức Phật dạy, giọt nước tuy nhỏ nhưng góp mãi sẽ đầy hồ, người thiện tuy việc nhỏ nhưng tích mãi sẽ thành phúc lớn. Hãy bắt đầu từ những điều nhỏ nhất, một nụ cười, một lời cảm ơn, một hành động tử tế. Và khi bạn làm điều ấy với tấm lòng chân thành, tổ tiên sẽ mỉm cười và phúc lành sẽ chảy về bạn, nhẹ nhàng như gió sớm mai. Đến đây, Góc Nhỏ Cổ Nhân xin khép lại câu chuyện hôm nay. Cảm ơn bạn đã lắng nghe, đã đồng hành và dành thời gian quý giá của mình để ngồi lại nơi góc nhỏ này. Nếu bạn cảm thấy câu chuyện có ý nghĩa, hãy chia sẻ nó để những hạt giống thiện lành được gieo thêm nhiều mảnh đất mới. Hẹn gặp bạn ở những câu chuyện tiếp theo, nơi chúng ta sẽ cùng nhau tìm về những giá trị xưa để sống an yên giữa nhịp sống hôm nay.